Hello mọi người nha, hôm nay mình sẽ khui hàng máy tính mình đặt trên Shopee nha anh em nha. Hôm nay mình sẽ khui. Ui, hơi rung mình để trên bàn. Đấy, cái box này. Đây là hộp cây. Sát gạo nhá, nên ồn tí anh em thông cảm. Đấy, mình đang cài đặt lên mình hiện tại. Ok các bạn, mình đã lắp xong rồi nha. Quá đẹp luôn, quá chất luôn. Đó. Tí nữa mình sẽ mình tải một số ứng dụng về để làm chỉnh sửa video các thứ ấy. Mình thấy khá là tốt máy này. Nhưng mà sử dụng thì chưa biết, hôm nào mình sẽ đánh giá sau nhá. Ok các bạn ạ, bây giờ mình sẽ thử test trận liên minh xem nha các bạn nha. Này. Đó, mình sẽ test thử xem như nào. Mình đang chơi xếp hạng nha. Thôi bây giờ chắc là mình chơi đấu thường trước anh em ạ. Đó các bạn, đây này. Đây chờ xem như nào.